Ở mẫu móc này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chi tiết và chậm với từng mũi móc, cho nên là các bạn mới học móc cũng có thể thực hiện được dễ dàng. Đồng thời ở trong mẫu móc này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một số tiếp để trang trí. Vì thế các bạn đừng đi đâu cả mà hãy ở lại cùng mình đến cuối video nha. Mình sẽ sử dụng len baby yarn và kim móc 2.0 để móc hoa với 3 màu như hình, và mình sẽ móc mỗi màu là 4 hoa. Mình sẽ bắt đầu bằng màu vàng này, và trước hết chúng ta sẽ tạo một dây bính với 11 mũi bính. Mọi người sẽ chừa một đoạn dây như thế này, sau đó sẽ tạo nút thắt. Khi có được nút thắt đầu tiên, mình sẽ móc lên 11 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và chân thứ 11 mình sẽ lùi lại từ chân thứ tư tính từ kim là chân này. Mình sẽ móc vào đây 3 mũi kép đơn. 1 2 3. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc 3 mũi kép đơn chung chân. Từ đây các bạn sẽ lặp lại, mình sẽ móc 3 mũi kép đơn chung chân và mình sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Lúc này dây móc của mình sẽ còn lại một chân móc cuối cùng. Ở chân móc cuối cùng này mình cũng móc vào đây là 3 mũi kép đơn chung chân. Sau đó mình sẽ móc 2 mũi bính và quay xuống chân móc cuối này, mình móc vào đây một mũi dời và kéo len ra. Rồi mình sẽ cắt len. Như vậy là mình đã tạo xong một bông hoa. Mình sẽ dán để tạo hình như thế này nha. Và mỗi màu chúng ta sẽ móc 4 bông hoa. Sau khi làm đủ 12 bông hoa với mỗi màu là 4 hoa đó, thì mình sẽ tạo hình, mình sẽ dán để tạo hình nó. Rồi mình sẽ dùng súng bắn keo bắn vào đây. Đây, ở chỗ cái mũi móc đầu tiên nè. Mình sẽ bắn vào và mình xoay tròn nó. Đó, như vậy là mình tạo hình xong được một bông hoa rồi. Mình sẽ tiếp tục dán tạo hình cho đến hết 12 bông hoa này nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc nền chính của cái đế lót ly này. Mình sẽ sử dụng len miêu cô tông với kích thước cỡ sợi là 2mm và kim móc 2.5mm. Mình sẽ móc từ màu đậm cho đến màu nhạt và cho đến màu xanh lá. Và mình phải phối y như hình như thế này ha. Mình sẽ sử dụng màu cam này. Và chúng ta sẽ tạo nút thắt đầu tiên. Từ đó chúng ta sẽ móc lên 4 mũi bính. Rồi lúc này mình quay lại mũi bính đầu tiên này, mình móc vào đây một mũi dời để mình tạo được một cái vòng tròn. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu một hàng móc đầu tiên. Mình móc lên 4 mũi bính. Rồi quay xuống vòng tròn này, mình móc vào đây một mũi kép đơn. Mình tạo được ô đầu tiên. Bắt đầu từ đây mình sẽ lặp lại cái cụm móc. Mình sẽ móc một mũi bính và móc xuống vòng tròn một mũi kép đơn.
Mình sẽ lặp lại cụm móc này 8 lần. Mình đã thực hiện được 1 lần, mình tiếp tục thực hiện 7 lần nữa. Lúc này mình sẽ lên một mũi bính, sau đó mình móc mũi dời vào cái mũi bính thứ 3 ở cái cụm 4 bính nè, 1 2 3. Đây, mình móc mũi dời qua đây, kéo len dài ra, và mọi người có thể đếm lại là mình sẽ tạo được là 10 khoảng trống á. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Đó, đủ 10 khoảng trống rồi mình sẽ cắt len. Ở hàng 2 và hàng 3 mình sẽ sử dụng màu vàng nhạt này. Mình sẽ nối len vào khoảng trống, lấy len lên, và ở đây mỗi khoảng trống mình sẽ móc một cụm. Cụm đầu tiên này mình sẽ móc là một mũi đơn và một mũi bính như thế này. Sau đó mình qua khoảng trống tiếp theo mình sẽ móc cụm móc thứ hai. Cụm móc thứ hai mình sẽ móc là 3 mũi kép đơn, và ở giữa mỗi mũi kép đơn đó mình sẽ có một mũi bính. Đây mình móc một mũi kép đơn, một mũi bính. Sau đó sẽ là mũi kép đơn, một mũi bính. Rồi mình tiếp tục mũi kép đơn thứ 3 và một mũi bính. Lúc này mình sẽ thực hiện được một cánh hoa, và một cánh hoa như vậy sẽ bao gồm là 2 cụm móc, và chúng ta sẽ lặp lại cụm móc này 5 lần. Ở đây mình đã thực hiện được 1 lần rồi, mình sẽ tiếp tục lặp lại. Một mũi đơn và một mũi bính. Qua đây mình sẽ móc 3 mũi kép đơn. Ở giữa mỗi mũi kép đơn sẽ có một mũi bính. Khi mình móc đến đây rồi, mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu mũi đơn này để kết hàng. Như vậy là mình kết thúc hàng móc thứ hai. Để bắt đầu hàng móc thứ 3, mình sẽ dời kim. Mình sẽ dời kim qua phía này một mũi dời. Sau đó tiếp tục dời kim lên cái đầu kép này. Như thế này. Và lúc này mình sẽ lên một bính, và mình móc vào đầu kép này một cụm bao gồm một mũi đơn. Tiếp theo là mũi nửa kép. Tiếp theo mình sẽ móc một mũi bính, và mình di chuyển qua đầu kép bên đây. Mình sẽ móc vào đây là một mũi kép đơn, 3 mũi bính. Sau đó mình quay xuống đầu kép này, mình móc một mũi dời. Rồi mình sẽ móc tiếp 3 mũi bính, và trở xuống đầu kép này mình tiếp tục móc một mũi kép đơn. Rồi chúng ta sẽ móc lên một mũi bính để qua chân móc tiếp theo. Qua chân móc này mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Cũng ở chân móc này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Như vậy là mình đã thực hiện được một cánh hoa. Chúng ta sẽ lặp lại toàn bộ cụm móc này qua ở bên cánh hoa này để tạo tiếp tục các cánh hoa tiếp theo. Đầu tiên mình sẽ qua đây là cụm móc một mũi đơn và một mũi nửa kép. Sau đó một mũi bính. Rồi ở đầu kép này mình sẽ thực hiện một cụm là một mũi kép đơn, 3 mũi bính. Quay xuống móc mũi dời.
Sau đó thực hiện 3 mũi bính và 1 mũi kép đơn. Sau đó móc 1 mũi bính và qua đầu kép kế bên mình sẽ móc mũi nửa kép và 1 mũi đơn. Như vậy là cũng xong cánh hoa thứ hai. Các bạn sẽ lặp lại cách móc tương tự để thực hiện hết cho đủ 5 cánh hoa. Khi mình đã móc đủ 5 cánh hoa rồi, mình sẽ móc mũi dời vào cái đầu mũi đơn bên đây. Rồi mình sẽ kéo len dài ra và mình cắt len. Các bạn sẽ kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Mình sẽ bắt đầu hàng móc thứ tư với len màu xanh lá này nha. Chúng ta sẽ nối len vào một khoảng trống ở giữa hai cánh hoa như thế này. Rồi mình lấy len lên, mình móc lên 2 mũi bính. Lúc này ở đây mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân và chụm đầu. Mình sẽ móc như thế này. 1 mũi kép này mình móc một lần nhưng mình giữ ở đây. Rồi mình tiếp tục lấy len để móc mũi kép tiếp theo, nhưng mình cũng móc nửa mũi như thế này. Chúng ta tiếp tục móc mũi thứ ba. Đây, lúc này trên kim mình sẽ có 4 vòng len. Mình sẽ kéo len qua. Như vậy là mình đã thực hiện xong 3 mũi kép chung chân và chụm đầu ha. Sau đó mình sẽ móc 3 mũi bính. Rồi, 3 mũi bính này xong mình sẽ đưa lên đầu kép chỗ cái đỉnh hoa nè. Chỗ này mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình móc 3 mũi bính và đưa qua đầu kép bên đây móc một mũi đơn. Chúng ta sẽ móc tiếp 3 mũi bính. Thì như vậy là mình đã thực hiện xong một cạnh. Chúng ta sẽ lặp lại nguyên cái cụm móc này để mà thực hiện xong hết 5 cạnh của cánh hoa này. Bây giờ mình sẽ tiếp tục lặp lại đây. Ở giữa của hai cánh hoa này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân và chụm đầu. Sau đó mình móc 3 mũi bính. Qua đây mình móc một mũi đơn. Tiếp tục móc 3 mũi bính. Và qua đây mình thực hiện một mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ móc lên 3 mũi bính. Và cứ như vậy chúng ta sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Khi mình móc đến hết hàng mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu của 3 mũi kép này. Rồi mình móc mũi dời và mình kéo len dài ra, mình cũng cắt len. Tiếp tục hàng móc thứ 5 mình sẽ sử dụng len màu hồng nhạt này. Mình sẽ nối len vào các khoảng trống. Rồi mình sẽ nối lên 2 bính. Ở mỗi khoảng trống này mình sẽ móc vào đây là 4 mũi kép đơn và một mũi đơn và một mũi bính. 1 2 3 và 4. Sau đó móc một mũi bính như thế này. Rồi, mình qua khoảng trống tiếp theo này mình sẽ tiếp tục lặp lại ha. 4 mũi kép đơn. 1 2 3 4. Rồi sau đó mình móc một mũi bính. Chúng ta sẽ lặp lại cụm này. Mỗi một khoảng trống mình sẽ lặp lại cái cụm 4 mũi kép đơn và một mũi bính này. Ở hàng móc thứ 5 này chúng ta sẽ lặp lại cái cụm là 4 mũi kép đơn và một mũi bính này. Và chúng ta sẽ lặp lại 15 lần. Mình sẽ tiếp tục lặp lại cho đến hết hàng móc thứ 5 này. Để kết thúc hàng móc thứ 5 này mình sẽ móc mũi dời vào đầu kép đầu tiên này. Rồi mình kéo len ra và mình cắt len. Rồi còn chút xíu nữa thôi chúng ta sẽ hoàn thành cái mẫu lót ly này.
Các bạn cố lên nha. Ở hàng thứ 6 và hàng thứ 7 này mình sẽ móc cái phần lá viền bên ngoài, cho nên mình sử dụng màu len xanh lá này luôn. Rồi bây giờ mình sẽ nối len vào. Các bạn có thể nối ở bất cứ điểm nào. Đây, đưa kim qua đầu móc này, mình kéo len lên. Rồi trước hết mình sẽ móc 4 mũi bính. Và ở phía dưới này mình bỏ đi 2 chân móc. Mình qua chân móc thứ 3 này mình móc vào đây một mũi đơn. Như thế này. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi. Đó là 4 mũi bính và ở phía dưới này mình bỏ 2 chân. Sau đó qua chân thứ 3 mình móc một mũi đơn. Mình sẽ lặp lại nó 24 lần. Rồi đến đây mình sẽ đếm lại ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Đến cái lần lặp thứ 21 rồi, mình sẽ còn lại một đoạn như thế này. Mình vẫn móc là 4 mũi bính. Đây 4 mũi bính. Nhưng ở đây ở dưới này mình sẽ ăn gian một tí là mình bỏ qua 3 chân móc. Đây, cụm 22. Rồi qua đây mình cũng ăn gian qua 3 chân móc. Cụm 23. Như vậy là mình mới đủ được là 24 cụm ha. Đây. Rồi. Mình có đủ 24 cụm như thế này. Rồi sau đó là mình sẽ móc mũi dời qua bên đây, qua bên cái khoảng trống như thế này để chúng ta tiếp tục móc hàng móc thứ 7 ha. Rồi để móc hàng móc thứ 7, trước hết là mình sẽ lên một bính và mình móc vào khoảng trống này là một mũi đơn. Sau đó mình móc lên 4 mũi bính. Rồi quay lại cái chân thứ 2 này nè, mình móc vào đây một mũi dời. Rồi sau đó mình sẽ móc 3 mũi bính. Rồi xuống cái vòng này nè, cái khoảng trống này ha, mình móc vào đây là một mũi đơn. Như vậy là mình đã tạo được một chiếc lá. Mình tiếp tục thực hiện cái cách móc vừa rồi qua cái khoảng trống tiếp theo để tạo những cái chiếc lá còn lại. Đây, mình sẽ móc lại nha. Đây là một mũi đơn. Sau đó móc lên 4 mũi bính. Rồi quay lại từ chân thứ 2 này móc một mũi dời. Rồi sau đó là mình móc 3 mũi bính. Và xuống đây mình móc một mũi đơn. Rồi, chiếc lá thứ 2. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện cho đến hết hàng móc thứ 7 này. Khi mình móc đến cái chiếc lá cuối cùng này, mình đến đây rồi, mình sẽ móc mũi dời qua bên mũi đơn bên đây ha. Rồi kéo len dài ra và mình sẽ cắt len. Rồi chúng ta sẽ sử dụng kim khâu len để mình giấu đi những cái đoạn len thừa này. Mình quay lại bề trái bên đây và mình sẽ đưa len vào trong các mũi móc như thế này. Rồi mình sẽ làm tương tự với những cái đoạn len thừa còn lại. Rồi bây giờ đến cái đoạn mà ai cũng mong chờ đây, chúng ta sẽ gáp những cái bông hoa hồng này vào. Thì mỗi bông hoa hồng mình sẽ gáp nó ở cái vị trí là tiếp giáp giữa hai chiếc lá ha, và mình sẽ cách đi một chiếc lá. Khoảng cách của hai cái hoa, ví dụ như ở đây mình sẽ gáp cái hoa ở đây, hoa vàng này, sau đó là mình sẽ cách đi cái hoa mà cái cánh lá này và mình sẽ gáp cái hoa màu cam này vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ
Mình sẽ đưa kim từ phía dưới của cái lót ly này ha, mình kéo cái len của bông hoa xuống. Rồi sau đó là mình đưa kim qua một cái vị trí kế bên và mình kéo cái đoạn len còn lại xuống nè ha, mình kéo đoạn len còn lại nè mọi người nhìn ha. Rồi lúc này khi mình kéo thế này mình sẽ lật lại bề trái này, mình sẽ cột nó lại. Rồi mình sẽ cột chặt lại, sau đó mình sẽ dùng kim khâu len mình xỏ cái đoạn len này vào. Mình xỏ cả hai sợi vào ha. Rồi mình sẽ đưa xuống mũi móc giống như là mình đang giấu len thừa vậy đó, mình sẽ đưa xuống như vậy. Rồi mình sẽ giấu vào bên trong như thế này. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục làm tiếp những bông hoa tiếp theo, mà mình sẽ đưa qua đây để kéo cái bông hoa màu cam đây. Các bạn thấy đó, mình sẽ cắt một chiếc lá này. Rồi đưa kim lên. Rồi, kéo cái đoạn len tiếp theo xuống. Rồi, sau đó mình lật lại bề trái này và mình sẽ cột nó lại. Rồi các bạn tiếp tục làm cho hết cái số hoa này ha, làm hết 12 bông hoa này. Thì để bông hoa dính chắc hơn thì mình sẽ bắn một ít súng bắn keo vào. Mình sẽ bắn vào như vậy và mình sẽ cắt cái đoạn len này đi. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau móc xong mẫu lót ly hoa hồng như thế này. Ở clip trước thì mình có mẫu lót ly hoa lưu ly, mọi người có thể tham khảo thêm nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc mọi người móc len vui vẻ và có nhiều sản phẩm xinh xắn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt.